Nhiều tin tức không quá tích cực liên quan đến Tổng thống Nga. Viện nghiên cứu chiến tranh chỉ ra ông chủ Wagner đang ngầm thách thức ghế Tổng thống của ông Putin thực hư ra sao. Ông Zelensky nói ông Putin bị cô lập thông tin và không có đồng minh. Trên mặt trận, Ukraine tuyên bố bắn hạ oanh tạc cơ chim sắt của Nga gần Bakhmut. Nga tố Ukraine tấn công thành phố miền Nam làm gián đoạn nguồn điện. Đáng chú ý, quan chức thân cận của ông Putin thừa nhận xung đột Ukraine sẽ kéo dài rất lâu. Ông Zelensky lo sợ chia rẽ ở Mỹ có thể cản trở cuộc chiến với Nga. Ở diễn biến khác, chuyên gia Pháp, Mỹ nói thất bại ở Ukraine, Nga chuyển sang tấn công mạng ở châu Âu. Một số tin tức khác, Hàn Quốc và Nhật Bản lại mâu thuẫn khi quan hệ vừa nhen nhóm tan băng. Hỏa hoạn bùng phát sau biểu tình chống trục xuất người di cư ở Mexico, 38 người thiệt mạng. Nhật Bản có thể thiếu 10 triệu lao động vào năm 2040. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, giữa lúc chiến sự ở Ukraine vẫn đang đỏ lửa, nội bộ Nga được cho là có nhiều vấn đề bất ổn. Sky News hôm 29 tháng 3 cho biết, trong một cuộc phỏng vấn mới đây, ông chủ tập đoàn lính đánh thuê Wagner Yevgeny Prigozhin đã để lộ tham vọng thách thức ghế lãnh đạo của ông chủ Điện Kremlin Vladimir Putin trong cuộc bầu cử Tổng thống Nga năm 2024. Thực hư ra sao? Theo Sky News, Viện Nghiên cứu Chiến tranh có trụ sở ở Washington, gọi tắt là ISW, phân tích, cuộc phỏng vấn vừa qua của ông chủ Wagner rất đáng chú ý vì dường như ông Prigozhin đã bắt chước phong thái của Tổng thống Vladimir Putin trong các thước phim về những cuộc họp của nhà lãnh đạo Nga. Theo ISW, đó có thể là một cách để ông Prigozhin âm thầm thể hiện thông điệp, ông ấy có thể trở thành Tổng thống Nga như ông Putin. Trong cuộc phỏng vấn, góc máy quay của ông Prigozhin được đặt đối diện với khán giả, như khung hình thường thấy của Tổng thống Putin. Các nhà phân tích từ Viện Nghiên cứu Chiến tranh chỉ ra đây vốn là điều không thường thấy đối với ông Prigozhin. Có thể thấy ông ấy đang bắt chước phong cách khi ghi hình của Tổng thống Putin như một phần trong chiến dịch gửi thông điệp có chút chế giễu Điện Kremlin, hoặc ông ấy có thể ngầm tạo ra sự tương đồng với Tổng thống Nga. Hành vi của ông chủ Wagner gần đây, bất kể mục đích là gì, đều nhằm gửi thông điệp đến xã hội Nga rằng ông ấy có khát vọng chính trị cực lớn, các nhà phân tích kết luận. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky trong cuộc phỏng vấn với AP đã không tiếc lời chỉ trích người đồng cấp Nga Vladimir Putin khi nói rằng ông Putin đã bị cô lập về thông tin và mất tất cả sau một năm phát động chiến dịch quân sự ở nước láng giềng. Trong cuộc phỏng vấn vừa qua với AP, Tổng thống Zelensky nói rằng ông Putin không có đồng minh, ngay cả Trung Quốc cũng không sẵn sàng ủng hộ Nga. Vị lãnh đạo nói thêm rằng Tổng thống Nga tuyên bố chuyển vũ khí hạt nhân chiến thuật tới Belarus, tiến sát lãnh thổ NATO hơn, là nhằm đánh lạc hướng thực tế rằng chuyến thăm của nhà lãnh đạo Trung Quốc tới Moscow diễn ra không mấy tốt đẹp. Trong khi đó, Tổng thống Putin lý giải động thái mới của Nga là nhằm phản đối việc Anh quyết định cấp thêm đạn dược chứa uranium nghèo cho Ukraine. Belarus tuyên bố tiếp cận vũ khí hủy diệt để đề phòng những hành động đe dọa an ninh biên giới từ NATO. Bất chấp tuyên bố của ông chủ Điện Kremlin, ông Zelensky nói với AP rằng ông không tin nhà lãnh đạo Nga sẵn sàng động đến vũ khí hạt nhân. Tiếp tục là cập nhật cuộc giằng co quyết liệt giữa Nga và Ukraine. Hôm 29 tháng 3, Bộ Quốc phòng Ukraine cho biết các đơn vị tên lửa phòng không của nước này đã bắn hạ oanh tạc cơ chim sắt Su-24M của Nga ở khu vực gần thành phố miền đông Bakhmut. Bộ Quốc phòng Ukraine tuyên bố máy bay Nga bị phá hủy vào khoảng 1 giờ 30 phút chiều ngày 29 tháng 3 theo giờ địa phương. CNN cho biết chưa thể xác minh độc lập tuyên bố trên. Thông tin trên được Kiev công bố khi Thứ trưởng Quốc phòng Ukraine Hanna Malia khẳng định sẽ bảo vệ Bakhmut miễn là trận địa này vẫn có giá trị phòng thủ. Bà Malia nhấn mạnh trên Telegram, chúng tôi đang miệt mài bảo vệ Bakhmut cũng như mọi lãnh thổ khác và đang huy động mọi nguồn lực để quyết chiến. Trận chiến giành Bakhmut không phải là ngày tận thế. Đây là một trang hào hùng khác trong cuộc chiến chống Nga của quân đội Ukraine hùng mạnh. Theo CNN, các lực lượng Nga đã kiểm soát được các tuyến đường tiếp cận các trận địa ác liệt Bakhmut và Avdiivka từ cả ba hướng. Moscow đã đạt được những lợi ích nhỏ trong những tuần gần đây, nhưng không đủ để siết vòng vây quân đội Ukraine ở cả hai mặt trận này. CNN bình luận diễn biến ở các chiến tuyến phía đông dường như không có nhiều chuyển biến trong 3 tháng đầu năm nay.
Reuters đưa tin hôm 29 tháng 3, quân đội Ukraine nói rằng các lực lượng Nga đang nỗ lực không ngừng để giành lấy các thị trấn ngập đạn bom Bakhmut và Avdiivka. Tuy nhiên, nước này không đạt được tiến triển đáng kể. Trong khi đó, một quan chức của Moscow nói rằng Nga đang tiến lên. Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine cho biết Bakhmut và Avdiivka cùng nhiều khu vực khác ở vùng Donbass đang là tâm điểm của các cuộc tấn công từ Nga. Kẻ thù tiếp tục tấn công Bakhmut, nhưng quân đội chúng tôi đã can đảm giữ lấy thành phố, đẩy lùi nhiều đòn đánh của kẻ thù. Cụ thể, Kiev đã chống lại 50 đợt công kích của Moscow vào Bakhmut và các thị trấn khác. Phía Kiev tuyên bố, Bộ Quốc phòng Anh cũng xác nhận các lực lượng Nga chỉ đạt tiến bộ nhỏ trong nỗ lực bao vây Avdiivka và mất nhiều xe bọc thép, xe tăng. Tuy nhiên, ông Denis Pushilin, lãnh đạo do Nga bổ nhiệm ở khu vực Donetsk do Moscow kiểm soát cho biết, hầu hết lực lượng Ukraine đã rút khỏi căn cứ tại nhà máy kim loại ở phía tây Bakhmut. Ông khẳng định rằng Moscow đang đạt được tiến độ. Hiện tình hình trên chiến trường nóng lên hơn nữa khi các xe tăng chiến đấu của phương Tây bắt đầu đổ về Ukraine. Mỹ và các đồng minh đã dự đoán Kiev sẽ tiến hành một cuộc phản công. Trong khi đó, hãng thông tấn RIA của Nga đưa tin Moscow đã gửi cho quân đội mình hàng trăm xe tăng mới đã được tân trang. Vào tối ngày 28 tháng 3, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky phát biểu rằng chiến sự với Nga có thể chấm dứt nhanh hơn dự đoán. Giữa lúc chiến sự cam go khi nguồn khí tài tiên tiến từ phương Tây được kỳ vọng có thể giúp Ukraine đảo ngược thế trận, tuy nhiên theo AP, trong chuyến thăm các khu vực tiền tuyến và vùng biên giới Sumy, Tổng thống Volodymyr Zelensky cho biết một số thiết bị do phương Tây cấp không thể hoạt động. Nhà lãnh đạo lặp lại lời kêu gọi các đối tác tiếp tục viện trợ khí tài hiện đại hơn. Tổng thống Zelensky nói rằng Ukraine có nhiều kế hoạch tác chiến với hệ thống phòng không Patriot do Mỹ sản xuất nhưng vẫn chưa nhận được khí tài tiên tiến này. Vị lãnh đạo cho biết Kiev cần 20 khẩu đội Patriot để chống tên lửa Nga, thậm chí bấy nhiêu vẫn không đủ vì không một quốc gia nào trên thế giới oằn mình với nhiều tên lửa đạn đạo đất nước ông. Ông Zelensky lưu ý thêm, một quốc gia châu Âu đã gửi hệ thống phòng không khác tới Ukraine, nhưng nó không hoạt động và họ phải sửa nó nhiều lần. Tuy nhiên, vị Tổng thống không nêu rõ tên đất nước đó. Tổng thống cũng nhắc lại lời kêu gọi phương Tây cấp máy bay chiến đấu. Được biết, Ba Lan và Slovakia đã quyết định cấp tiêm kích thời Liên Xô cũ cho Ukraine. Tuy nhiên, cho đến nay vẫn không có quốc gia phương Tây nào đồng ý viện trợ máy bay chiến đấu hiện đại cho Kiev vì lo ngại xung đột có thể leo thang. Trong trường hợp Ukraine dùng khí tài tiên tiến của họ tấn công sâu vào trong lãnh thổ Nga. Đồng thời, các nước cũng cho rằng khó khăn trong khâu hậu cần và đào tạo phi công cũng là rào cản lớn. Theo Sky News, trong hơn một năm diễn ra xung đột Nga-Ukraine, hiếm khi các quan chức thân cận của Tổng thống Vladimir Putin lại đưa ra những đánh giá kém lạc quan về chiến sự. Thế nhưng truyền thông Anh vừa qua cho biết, ông Dmitry Peskov, phát ngôn viên Điện Kremlin, đã nhận định rằng chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine sẽ kéo dài rất lâu. Cụ thể, theo Guardian, trong một buổi tối tháng 12 năm 2022, tại căn hộ của một quan chức cấp cao Nga, nhiều thành viên của giới tinh hoa Nga đã cùng nhau nâng ly chúc mừng năm mới và bày tỏ hy vọng về hòa bình. Thế nhưng ông Dmitry Peskov, người cũng có mặt tại buổi tối đó, tuyên bố rằng mọi chuyện sẽ khó khăn hơn rất nhiều, cuộc chiến sẽ kéo dài rất lâu. Lời nói của ông đã khiến tâm trạng mọi người trùng xuống và theo Ukrainska Pravda, nhiều người trong số những vị khách mời đã âm thầm phản đối chiến dịch quân sự. Thật khó chịu khi nghe ông ấy phát biểu điều đó. Rõ ràng là ông ấy đang cảnh báo chiến tranh sẽ kéo dài và chúng tôi nên chuẩn bị cho điều đó. Guardian trích lời một vị khách mời tiết lộ. Thưa quý vị, mặc dù có nhiều báo cáo cho thấy Moscow đang chuẩn bị cho một cuộc xung đột kéo dài, một cựu Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine nói rằng Nga đang hoảng loạn vì cho đến nay nước này vẫn thất bại trong nỗ lực kiểm soát hoàn toàn Bakhmut. Sky News hôm 29 tháng 3 cho biết. Ông Andriy Zagorodniak, cựu Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine từ năm 2019 đến năm 2020 và hiện là cố vấn cho chính phủ Tổng thống Volodymyr Zelensky nói rằng còn quá sớm để nói rằng Ukraine sẽ giành chiến thắng ở Bakhmut. Tuy nhiên, có thể chắc chắn rằng tình hình hiện tại cho thấy Nga không có khả năng đạt được thắng lợi. Đây có thể là lý do tại sao giới lãnh đạo Ukraine quyết định quyết chiến ở tử địa miền Đông. Có thể ám chỉ phương Tây, ông Zagorodniak nói rằng lực lượng ở Ukraine đang ở mặt trận, trong khi những người chỉ trích quyết định bám trụ Bakhmut của Kiev lại đang ở một nơi rất xa.
Điều này đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc hoàn toàn tin tưởng vào các chỉ huy Ukraine. Họ hiển nhiên phải hiểu rõ tình hình trận địa hơn. Vị cựu Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine cũng nói rằng Nga đang tỏ rõ sự bất lực trong nỗ lực giành lấy thành phố Bakhmut. Họ đang hoảng sợ vì không thể đạt được mục tiêu nhỏ, thậm chí về mặt kỹ thuật. Khi xung đột bước sang tháng thứ 14, Ukraine tiếp tục khẳng định sự ủng hộ của các nước đối tác là thiết yếu, đặc biệt trong viện trợ quân sự. Trong một cuộc phỏng vấn độc quyền với hãng thông tấn AP, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã đề cập đến tác động của sự chia rẽ chính trị ở Mỹ đối với cuộc chiến. Ông còn cảnh báo rằng nếu Kiev thất bại trong giao tranh ở Bakhmut, Nga có thể tìm kiếm sự ủng hộ quốc tế cho một thỏa thuận có thể yêu cầu Kiev thực hiện những thỏa hiệp không thể chấp nhận được. Nếu Bakhmut rơi vào tay lực lượng Nga, Tổng thống Vladimir Putin sẽ bán chiến thắng đó cho phương Tây, cho người dân Nga, cho Trung Quốc và Iran, ông Zelensky nói với AP. Cuộc phỏng vấn được thực hiện trên một chuyến tàu, nơi nhà lãnh đạo từ các thành phố gần nơi diễn ra những cuộc giao tranh ác liệt nhất. Khi xung đột bước sang năm thứ hai, Tổng thống Ukraine tập trung vào việc duy trì động lực cho cả quân đội và người dân, khi hàng triệu người đã rời đất nước tìm nơi lánh nạn. Theo AP, nhà lãnh đạo cũng biết rằng thành công mà lực lượng Ukraine đạt được một phần lớn là nhờ làn sóng hỗ trợ quân sự quốc tế, đặc biệt từ Mỹ và Tây Âu. Nhưng hiện nay, một số chính trị gia bao gồm cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đang đặt câu hỏi liệu Washington có nên tiếp tục cung cấp hàng tỷ đô la viện trợ quân sự cho Ukraine hay không. Không đề cập đến tên nhân vật nào, Tổng thống Ukraine lo ngại sự chia rẽ chính trị ở Washington có thể tác động đến cuộc chiến của Kiev. Mỹ thực sự hiểu rằng nếu họ ngừng giúp đỡ, chúng tôi sẽ không thể chiến thắng, nhà lãnh đạo chia sẻ. Ông gần đây cũng đã thực hiện một chuyến thăm tới vùng chiến sự gần Bakhmut, nơi chứng kiến cuộc giao tranh đẫm máu nhất, lâu dài nhất trong xung đột. Trong khi một số nhà phân tích phương Tây cho rằng thành phố này không có tầm quan trọng chiến lược, Tổng thống Zelensky cảnh báo bất cứ thất bại tại bất kỳ nơi đâu cũng là đòn giáng mạnh vào nỗ lực chiến đấu của Ukraine. Chúng ta không thể bước hụt vì chiến tranh là một miếng bánh lớn. Nó bao gồm nhiều mảnh ghép chiến thắng nhỏ, nhà lãnh đạo giải thích. Những bình luận của ông là sự thừa nhận rằng thất bại trong trận chiến ở Bakhmut sẽ mang hơi hướng chính trị hơn là một thất bại chiến thuật. Trong cuộc phỏng vấn với AP, ông còn gửi lời mời tới Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Chúng tôi đã sẵn sàng để gặp ông ấy ở đây. Tôi muốn nói chuyện với ông ấy. Trong suốt hơn một năm nay, khi chiến dịch xảy ra, tôi đã không liên lạc với nhà lãnh đạo. AP trích lời ông Zelensky. Ở diễn biến khác, Ukraine vừa qua đã tung một đòn giáng vào thành phố do Nga kiểm soát ở miền Nam. Cụ thể, mạng lưới điện ở Melitopol thuộc vùng Zaporizhia đã bị phá hủy sau đợt pháo kích của lực lượng Ukraine. Nguồn cung năng lượng cho thành phố và các khu vực lân cận đã bị gián đoạn. TASS hôm 29 tháng 3 dẫn lời phát ngôn viên đơn vị ứng phó khẩn cấp của Melitopol cho biết. Vladimir Rogov, một thành viên của Hội đồng Chính quyền quân dân sự thân Nga ở Zaporizhia, viết trên Telegram. Khoảng 5 giờ 30 sáng hôm 29 tháng 3 theo giờ địa phương, một loạt tiếng nổ vang lên ở thành phố Melitopol sau vụ pháo kích của Kiev. Các cơ sở cấp điện đã bị hư hại. Nguồn cung năng lượng cho Melitopol và các khu dân cư lân cận đã bị ngắt khẩn cấp. Theo báo cáo sơ bộ, Kiev đã dùng pháo phản lực tầm trung HIMARS do phương Tây cấp để tấn công. Công tác khắc phục hậu quả đang được tiến hành. Hôm 29 tháng 3, Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA Rafael Grossi đã đến thăm nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia nằm ở thành phố Energoda. Đây là chuyến thăm thứ hai của ông sau 6 tháng. Vladimir Rogov, lãnh đạo phong trào Chúng ta cùng với nước Nga hôm 28 tháng 3, nói với TASS rằng lực lượng Ukraine có thể tiến hành các hành động cực đoan trong thời gian diễn ra chuyến thăm của lãnh đạo IAEA. Rinat Kocha, cố vấn của giám đốc điều hành nhà máy điện hạt nhân Rosatom của Nga, cũng nói với TASS hôm 29 tháng 3, phái đoàn IAEA sẽ không đồng ý đến thăm nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia nếu không có sự đảm bảo từ phía Ukraine, nhưng Nga không loại trừ bất kỳ hành động khiêu khích nào và sẵn sàng đối phó với mọi tình huống. Liên quan đến vụ nổ tại đường ống dẫn khí Nord Stream vào năm ngoái, ngày 29 tháng 3, Đại sứ quán Nga tại Mỹ tuyên bố chính quyền ở Washington đang cố gắng ngăn chặn một cuộc điều tra độc lập có thể tiết lộ sự thật về các cuộc phá hoại nhằm vào cơ sở này của Nga.
Cụ thể, TASS trích tuyên bố của Đại sứ quán Nga rằng chúng tôi đã xem xét các tuyên bố của chính quyền Mỹ liên quan đến các cuộc điều tra độc lập do các nước châu Âu tiến hành. Chúng tôi thấy đây rõ ràng là một nỗ lực của Washington nhằm phá hoại mọi nỗ lực tìm ra chân tướng của vụ việc. Theo các nhà ngoại giao Nga, Mỹ cũng có ý định ngăn chặn các nhà báo uy tín phổ biến thông tin về khả năng rằng các cơ quan tình báo Mỹ đã nhúng tay vào vụ án thế kỷ ở đường ống Nord Stream. Việc Mỹ đảm bảo và tin tưởng hoàn toàn vào các cuộc điều tra kỹ lưỡng của các nước đồng minh là không đáng tin cậy, đặc biệt khi Washington từ chối Nga, chủ sở hữu các đường ống dẫn, quyền tiếp cận cuộc điều tra. Mỹ còn ngăn chặn lời kêu gọi của Nga, Trung Quốc và Brazil tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc để khởi động một cuộc điều tra quốc tế chính thức. Đây là những điều mà những quốc gia quan tâm đến sự thật và muốn trừng phạt kẻ chịu trách nhiệm tìm đến, tuyên bố của Đại sứ quán Nga có đoạn. Các nhà ngoại giao còn nhắc đến vấn đề môi trường và cáo buộc truyền thông đã phớt lờ điều này. Vấn đề không chỉ là rò rỉ nhiên liệu mà còn là việc hàng trăm ngàn quả bom đạn chứa hóa chất độc hại tràn ngập dưới đáy biển Baltic sau Thế chiến II. Các vụ nổ có nguy cơ biến thành thảm họa môi trường chưa từng có và gây ra thiệt hại khó có thể khắc phục trong khu vực, tuyên bố tiếp tục. Ở diễn biến khác, Guardian ngày 29 tháng 3 dẫn lời các nhà phân tích Mỹ và Pháp cho rằng phần lớn cuộc chiến trên mạng của Nga đối với Ukraine đã thất bại và Moscow đang nhằm mục tiêu vào đồng minh châu Âu của Kiev. Theo một báo cáo của công ty quốc phòng Pháp Thales, Nga đang tấn công mạng ở Ba Lan, các nước Bắc Âu và Baltic nhằm gieo rắc sự chia rẽ và thúc đẩy các thông điệp phản chiến. Hồi đầu tháng này, Microsoft cho biết trong một đánh giá về mối đe dọa rằng Nga đã tiến hành các cuộc tấn công tại ít nhất 17 quốc gia châu Âu trong 6 tuần đầu năm nay. Theo cả hai công ty trên, Moscow vừa tiến hành chiến dịch quân sự, vừa thực hiện chiến tranh mạng ở Ukraine, nhưng động thái đã bị đẩy lùi. Và giờ đây, Nga đã chuyển trọng tâm sang các nước châu Âu khác vào cuối năm ngoái, các chuyên gia nhận định. Báo cáo của Thales tiết lộ Ba Lan, Latvia và Thụy Điển nằm trong số những quốc gia bị ảnh hưởng nặng nề nhất. Trong khi Microsoft cho biết trong đánh giá rằng các cuộc tấn công trong năm nay ở châu Âu chủ yếu nhằm vào các cơ quan chính phủ vì mục đích gián điệp. Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác, đảo Đài Loan mà Trung Quốc tuyên bố chủ quyền và Cộng hòa Séc hôm 29 tháng 3 đã ký một số biên bản ghi nhớ để tăng cường quan hệ đối tác, giữa lúc hòn đảo đang tìm kiếm mối quan hệ chặt chẽ hơn với các nền dân chủ phương Tây. Theo Reuters, phái đoàn của Cộng hòa Séc gồm khoảng 150 người đã đến thành phố Đài Bắc của đảo Đài Loan vào hôm 25 tháng 3. Dẫn đầu là Chủ tịch Hạ viện của Quốc hội Séc Markéta Pekarová Adamova. Gần đây, bà Adamova đã mô tả Cộng hòa Séc và Đài Loan là những đối tác mạnh mẽ. Hôm 29 tháng 3, bà Adamova cũng nói rằng Cộng hòa Séc đang đấu tranh để bảo vệ các quyền tự do, dân chủ, nhân quyền và các giá trị tương tự. Những giá trị đó sẽ không bao giờ kết thúc. Chuyến thăm của phái đoàn Cộng hòa Séc được cho là một cú hích cho đảo Đài Loan giữa lúc đồng minh lâu năm của hòn đảo là Honduras đã cắt đứt quan hệ với hòn đảo và thắt chặt quan hệ song phương với Trung Quốc. Như vậy, đến nay hòn đảo chỉ còn duy trì quan hệ với 13 nước, chủ yếu là các quốc gia nghèo. Tuy nhiên, các đồng minh của Mỹ như Cộng hòa Séc đã tăng cường hỗ trợ đảo Đài Loan. Trung Quốc luôn xem Đài Loan là tỉnh ly khai chờ thống nhất và sẵn sàng thu hồi bằng vũ lực nếu cần. Ở diễn biến khác, NHK hôm 29 tháng 3 cho biết Hàn Quốc đã phản đối việc Nhật Bản chấp thuận xuất bản một sách giáo khoa mới chứa các tuyên bố chủ quyền sai trái của Tokyo với các vùng lãnh thổ tranh chấp. Bộ Giáo dục Nhật Bản hôm 28 tháng 3 đã cho phép sử dụng sách giáo khoa mới trong chương trình giảng dạy cấp tiểu học vào tháng 4 năm sau. Quyển sách này có nội dung nêu lập trường của Nhật Bản đối với đảo Takashima ở biển Nhật Bản mà Hàn Quốc đang kiểm soát. Trong đó, Tokyo tuyên bố chủ quyền và khẳng định đó là một phần cố hữu của lãnh thổ Nhật. Seoul là bên đã chiếm đóng trái phép. Trong một tuyên bố hôm 28 tháng 3, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cũng nói rằng sách giáo khoa mới của Nhật Bản chứa nội dung sai lệch và mọi tuyên bố chủ quyền của Tokyo đối với đảo tranh chấp đều không chấp nhận được. Ngoài ra, sách giáo khoa cũng đề cập đến lập trường của Nhật Bản đối với vấn đề lao động thời chiến. Một nhóm người dân Hàn Quốc đã kêu gọi Tokyo bồi thường cho bản thân họ và người thân, những người đã bị bắt làm việc cho các công ty Nhật trong suốt Thế chiến II. Bộ Ngoại giao Hàn Quốc bày tỏ cực kỳ tiếc với việc Nhật Bản đã giảm nhẹ tính chất nghiêm trọng của vấn đề lao động thời chiến trong ấn phẩm chính thống của mình.
Bộ này cũng lưu ý nhận thức đúng đắn về lịch sử là cần thiết để định hướng phát triển quan hệ hợp tác vững chắc giữa hai nước trong tương lai. Phía Seoul cũng lưu ý thêm rằng Tokyo phải nhìn thẳng vào lịch sử và hành động có trách nhiệm. Thứ trưởng Ngoại giao thứ nhất của Hàn Quốc Cho Hyun-dong hôm 28 tháng 3 đã triệu tập đại sứ Nhật Bản Kumagai Naoki để nêu thông điệp phản đối. Ông Kumagai đã bác bỏ cáo buộc và nhấn mạnh rằng Takeshima là một phần cố hữu của lãnh thổ Nhật Bản, cả về mặt lịch sử lẫn luật quốc tế. Ông cũng phản đối tuyên bố của Nhật Bản về vấn đề lao động thời chiến. Một dự báo do Viện Nghiên cứu Nhật Bản thực hiện cho thấy Tokyo có thể đối mặt với tình trạng thiếu hơn 10 triệu nhân công vào năm 2040 do con cái của thế hệ bùng nổ trẻ sơ sinh những năm 1946 đến 1964 sẽ bước sang tuổi 65 hoặc lớn hơn, NHK hôm 29 tháng 3 cho biết. Viện Nghiên cứu về thông tin tuyển dụng của các công ty tại Nhật Bản đã công bố dự báo về tình hình lao động dựa trên ước tính mức GDP trong tương lai và tỷ lệ phần trăm lao động theo giới và theo thế hệ. Tính theo đô đạo phủ huyện, đơn vị tỉnh ở Nhật Bản, dự kiến tất cả các tỉnh của xứ mặt trời mọc, ngoại trừ Tokyo, đều sẽ đối mặt với tình trạng thiếu lao động. Tỷ lệ thiếu lao động trên 18 tỉnh sẽ tăng hơn 20%. Con số này được cho là sẽ đạt đỉnh 30% tại các tỉnh như Kyoto, Niigata và Nagano. Trong khi nhu cầu lao động ngày càng tăng do quy mô kinh tế của Nhật sẽ mở rộng, lực lượng nhân công tại Nhật Bản ngày càng ít vì tỷ lệ sinh giảm, trong khi đất nước đang rơi vào tình trạng dân số già. Mặt khác, tình trạng thiếu lao động ở các tỉnh Shimane, Kagawa và Toyama được dự đoán sẽ giảm vì nhu cầu nhân công tại những khu vực này giảm. Xét về ngành nghề, tỷ lệ thiếu lao động trong ngành điều dưỡng sẽ nghiêm trọng vào khoảng 25,3%. Tiếp theo là nhân viên bán hàng, tài xế và công nhân xây dựng. Nhà nghiên cứu Furuza Soto nói rằng tình trạng thiếu hụt lao động sẽ khiến kinh tế các địa phương trở nên tồi tệ hơn. Theo ông, Tokyo không thể giải quyết vấn đề trên trừ khi người dân thay đổi suy nghĩ. Ở diễn biến khác, Bộ trưởng Năng lượng Liên minh châu Âu hôm 28 tháng 3 đã đồng ý chấm dứt hoạt động mua bán các phương tiện phát thải khí nhà kính với một số ngoại lệ. Các bộ trưởng EU đã gặp nhau ở Bruxelles và thông qua một luật cấm bán các ô tô và xe tải phát thải khí CO2 trước năm 2035. Họ muốn đạt thỏa thuận đạt khí thải ròng bằng không trên khắp châu Âu trước năm 2050. Trong khi đó, giới chức Đức đã đạt được một quyền miễn trừ. Đây được xem là cứu cánh cho các phương tiện truyền thống. Berlin lập luận rằng những phương tiện chạy bằng chất tổng hợp như nhiên liệu điện tử có thể trung hòa carbon. Tuy nhiên, theo NHK, những nhiên liệu đó không được sử dụng rộng rãi và phương tiện vận chuyển bằng các nguyên liệu này phải sử dụng công nghệ để ngăn quá trình khởi động khi được đổ đầy dầu diesel hoặc xăng. Reuters hôm 29 tháng 3 đưa tin tại Mexico, giới chức nước này cho biết ít nhất 38 người di cư từ Trung và Nam Mỹ đã thiệt mạng khi hỏa hoạn bùng phát tại một trung tâm giam giữ người di cư thuộc thành phố biên giới Ciudad Juárez, có thể các hành động bạo loạn trong cuộc biểu tình phản đối lệnh trục xuất đã gây ra vụ việc nói trên. Hôm 28 tháng 3, báo cáo của Viện Di cư Quốc gia của Mexico đã giảm số thương vong từ 40 người như thông báo trước đó xuống còn 38 người. Cơ quan này cho biết, thông tin được cập nhật sau khi giới chức thăm các bệnh viện điều trị các nạn nhân. Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador nói rằng đám cháy đã bùng phát ở thành phố đối diện El Paso do một số người di cư phóng hỏa để phản đối việc bản thân trong danh sách bị trục xuất. Tuy nhiên, ông không nêu chi tiết có bao nhiêu người thiệt mạng sau vụ việc. Phát biểu tại một hội thảo, ông López Obrador chỉ trích họ không nghĩ rằng hành động vô thức sẽ gây ra thảm kịch tồi tệ. Theo Reuters, trận hỏa hoạn vừa qua là một trong những thảm kịch liên quan đến người di cư, gây ra thương vong lớn nhất trong nhiều năm qua. Vụ việc xảy ra khi Mỹ và Mexico ra sức đối phó với tình trạng người di cư cố vượt biên trái phép ngày càng tăng. Hình ảnh được ghi lại tại trung tâm tị nạn cho thấy đám cháy bốc lên từ một góc phòng giam, khói mù mịt, trong khi nhiều người đàn ông đá vào cánh cửa khóa chặt trong vô vọng. Đoạn video dài 30 giây còn cho thấy 3 người mặc trang phục lực lượng chức năng đi ngang qua khu vực hỏa hoạn nhưng không nỗ lực mở cửa. Ở cuối clip, khói dày đặc đến mức không thể quan sát không gian căn phòng. Reuters không thể xác minh độc lập video trên. Bộ trưởng Nội vụ Mexico Adán Augusto López trong một cuộc phỏng vấn đã nói rằng chính phủ đã xem được đoạn video sau khi sự việc xảy ra nhưng không đưa ra bình luận chi tiết. Ngoại trưởng Mexico Marcelo Ebrard tối 28 tháng 3 cho biết những người trực tiếp chịu trách nhiệm vụ việc đã được chuyển đến văn phòng Tổng chưởng lý để điều tra và cũng không cung cấp thông tin chi tiết.
Tại Mỹ, cư dân thành phố Mount Gilead thuộc hạt Wilson, bang Tennessee đã tham gia đêm cầu nguyện cho các nạn nhân trong vụ tấn công bằng súng tại một trường học gần thành phố Nashville xảy ra vào một ngày trước đó. Vụ việc khiến 6 người thiệt mạng. Mục sư Jared Smith nói rằng những người tham dự buổi cầu nguyện đã cùng nhau xoa dịu nỗi đau với tất cả những người liên quan đến thảm kịch xảy ra ở trường Connenan ở Nashville. Giới chức cho biết kẻ gây ra vụ việc đau lòng trên là Aubrey Hahn, 28 tuổi. Hắn ta có vũ trang và dùng 3 khẩu súng tấn công trường tư Christian trước khi bị cảnh sát kết liễu. Động cơ của hắn chưa được công bố. Tuy nhiên, lực lượng chức năng cho biết Hahn đã vẽ chi tiết bản đồ của ngôi trường, bao gồm lối vào tòa nhà và để lại một bản tuyên ngôn cùng một bài viết khác. Tất cả đã được thu giữ phục vụ công tác điều tra. Cư dân Cheshire Dillingham, 60 tuổi, tham gia buổi cầu nguyện đã đổ lỗi thảm kịch xảy ra là do sự suy giảm niềm tin vào các giá trị sống. Rất nhiều người trẻ hoang mang về giá trị sống, họ không tôn trọng giá trị cuộc sống của người khác và cả chính mình, bà nói. Cảnh sát Nashville nói rằng trước khi vụ tấn công bằng súng xảy ra, Hahn đã được các bác sĩ chăm sóc vì mắc chứng rối loạn cảm xúc. Y đã tích trữ bộ sưu tập gồm 7 khẩu súng. Cuộc tấn công hôm 27 tháng 3 là một trong nhiều vụ gây rối bằng súng tại Mỹ, đã làm dấy lên làn sóng tranh cãi về quyền sử dụng súng. Chuyển sang một số tin tức trong lĩnh vực công nghệ. Thưa quý vị, theo kết quả nghiên cứu vừa được công ty Occam công bố, số lượng trẻ em sử dụng TikTok và Snapchat ở Anh đã tăng lên trong năm 2022. Reuters hôm 29 tháng 3 đưa tin. Kết quả khảo sát của công ty Occam cho thấy khoảng một nửa người dùng ứng dụng TikTok và Snapchat thuộc độ tuổi từ 3 đến 17. Mức độ phổ biến của hai ứng dụng này cũng ghi nhận mức tăng nhẹ trong năm qua. Cụ thể, số trẻ em đang sử dụng TikTok chiếm tỷ lệ 53%, tăng nhẹ so với mức 50% của năm trước. Trong khi đó, số trẻ em dùng Snapchat chiếm tỷ lệ 46%, tăng so với mức 42% của năm trước. Những con số thống kê khác cho thấy mức độ sử dụng YouTube, WhatsApp và Instagram của trẻ em vẫn ổn định. Trong khi đó, mức độ phổ biến của nền tảng Facebook giảm từ 40% xuống 34%. Theo Reuters, trong những tháng gần đây, cả TikTok và Snapchat đều phải đối mặt với những áp lực liên quan đến yêu cầu an toàn cho người dùng. Nhiều chính phủ trên thế giới đã cấm TikTok khỏi các thiết bị chính thức với những lo ngại về mối liên hệ của công ty này với nhà nước Trung Quốc. Trong khi đó, Snapchat bị chỉ trích vì không quyết liệt loại những người dùng chưa đủ tuổi ra khỏi nền tảng ứng dụng. Phản ứng trước các cáo buộc, người phát ngôn của công ty TikTok cho rằng lệnh cấm của chính phủ các nước đang dựa trên những khái niệm sai lầm giao thức an toàn của TikTok. Về phía Snapchat, người phát ngôn cho biết những lời chỉ trích liên quan đến độ tuổi người dùng không phản ánh đúng những nỗ lực của công ty. Thời gian qua, Snapchat đã chặn và xóa hàng chục nghìn tài khoản người dùng chưa đủ tuổi ở Anh mỗi tháng. Thưa quý vị, chính phủ Anh cho biết sẽ phân chia trách nhiệm quản lý trí tuệ nhân tạo AI cho các cơ quan có thẩm quyền, thay vì tạo ra một cơ quan mới dành riêng cho công tác này. Reuters cho hay trong bài báo xuất bản hôm 29 tháng 3, chính phủ Anh cho biết trí tuệ nhân tạo AI đang phát triển nhanh chóng với ứng dụng ChatGPT, giúp đẩy nhanh tốc độ phát triển và cải thiện năng suất lao động. Mặc dù vậy, đang xuất hiện những lo ngại đối với các vấn đề về AI có thể xảy ra, chẳng hạn những vấn đề liên quan đến tự do cá nhân, nhân quyền hay sự an toàn của con người. Theo Reuters, Liên minh châu Âu đang cố gắng thiết lập khung pháp lý đối với những vấn đề liên quan đến AI và lập ra một cơ quan quản lý riêng biệt. Tuy nhiên, tốc độ phát triển của công nghệ đang khiến cho những nỗ lực của EU trở nên phức tạp. Theo thông báo từ chính phủ Anh, quốc gia này không muốn áp dụng các quy định quá gò bó bởi hành động cứng nhắc có thể kìm hãm sự phát triển của công nghệ. Thay vào đó, chính phủ sẽ tiếp cận theo hướng điều chỉnh các quy định để theo kịp tốc độ phát triển của công nghệ, dựa trên các nguyên tắc an toàn, minh bạch, công bằng và có trách nhiệm giải trình. Báo cáo của chính phủ Anh cho biết trong 12 tháng tới, các cơ quan về nhân quyền, sức khỏe, an toàn và cạnh tranh sẽ chịu trách nhiệm quản lý trí tuệ nhân tạo AI. Theo đó, các cơ quan này sẽ ban hành các văn bản hướng dẫn cũng như các công cụ và tài nguyên khác để phục vụ cho công tác quản lý. Về dài hạn, Vương quốc Anh sẽ đưa ra các quy định bổ sung để đảm bảo các cơ quan chính phủ thực hiện công tác quản lý dựa trên những nguyên tắc nhất quán. Mới đây, 5 con rồng Komodo đã chào đời tại vườn thú Biopark Fuengirola, miền Nam Tây Ban Nha, đánh dấu lần đầu tiên sau một thập kỷ loài thằn lằn lớn nhất thế giới sinh sản thành công ở nước này.
Con rồng Komodo cái 13 tuổi đã đẻ một lứa 12 quả trứng vào tháng 8 năm ngoái. 5 trong số này đã được chọn để trải qua quá trình ấp trứng nhân tạo trong hơn 7 tháng. Đó là một nhiệm vụ tốn thời gian nhưng rất tuyệt vời. Một thành tích mỹ mãn cho tất cả chúng tôi. Ông Milagros Robledo, người đứng đầu bộ phận bò sát lưỡng cư học của vườn thú Biopark Fuengirola chia sẻ với Reuters, người đàn ông tự nhận bản thân là mẹ của loài rồng, đồng thời ca ngợi sự xuất hiện của những con rồng Komodo mới là đại diện cho một tương lai đầy hy vọng của loài này. 5 cá thể con hiện nhẹ hơn quả chanh và có chiều dài chưa bằng hộp đựng giày, nhưng một ngày nào đó chúng sẽ đạt chiều dài gần 3 mét và nặng tới 70 kg. Rồng Komodo được biết đến là những kẻ săn mồi đỉnh cao với hàm răng sắc nhọn cùng vết cắn có nọc độc. Loài có nguồn gốc từ Indonesia này đang nằm trong sách đỏ của Liên minh Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế. Hiện chỉ có khoảng 1.500 cá thể đang sống trong môi trường tự nhiên. Phần cuối chương trình mời quý vị đến với một lễ ra mắt thú vị tại Bảo tàng Khoa học Nemo ở Hà Lan, nơi trưng bày cục thịt viên khổng lồ được làm từ thịt có cấy DNA của loài voi mammoth đã tuyệt chủng từ lâu. Và những hình ảnh về vật phẩm độc đáo này sẽ thay cho lời kết của chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Viên thịt khổng lồ được nhà sản xuất thịt vào của Úc làm ra để dành cho ngày cá tháng 4. Công ty này cho biết họ muốn mọi người thảo luận về loại thịt thay thế, được xem là phương pháp bền vững để thay thế thịt tự nhiên. Nhà sáng lập của Vow, anh Tim Noakey-Smith chia sẻ với Reuters rằng chúng tôi muốn tạo ra một thứ khác biệt so với những gì mọi người đã biết. Lý do chúng tôi chọn với mammoth là vì chúng đã tuyệt chủng do biến đổi khí hậu. Viên thịt to lớn này được làm từ các tế bào có tiêm gen của loài voi mammoth, được gọi là myoglobin. Do trình tự DNA của voi mammoth mà Vow thu được có một vài khoảng trống, nên DNA của voi châu Phi hiện tại đã được chèn vào để hoàn thiện. Tuy nhiên, viên thịt khổng lồ này sẽ không được mang ra để tiêu thụ. Anh Noakey-Smith cho biết, nó là một loại protein đã xuất hiện cách đây 4.000 năm. Chúng tôi chưa từng nhìn thấy chúng bao giờ. Các cuộc thử nghiệm nghiêm ngặt đã được thực hiện. Chúng tôi muốn tạo ra một thứ gì đó để có thể tiêu thụ trên thị trường. Công ty Vow hy vọng các loại thịt thay thế sẽ được sản xuất ở Liên minh châu Âu.